Tôi xuyên không thành một kẻ nghèo khổ, vai phụ trong tiểu thuyết. Khi tôi nhìn thấy nữ chính vứt thẻ ngân hàng mà nam phụ xấu xa đưa. Quát anh ta, tôi không cần anh bố thí. Nam chính còn phụ họa, đừng xem thường chúng tôi. Đừng khinh thường người trẻ nghèo. Tôi lập tức nhặt ngay thẻ ngân hàng đó lên. Tôi cần thiếu gia bố thí cho tôi đây. Cứ xem thường tôi đi. Nam nữ chính sững sờ, còn nam phụ xấu xa thì có lối thoát. Từ đó, tôi thành đàn em của anh ta. Bước lên con đường đỉnh cao của đời mình. Ngày nhập học đại học, cổng trường đông nghẹt người, tôi chen vào xem. Thì thấy nam nữ chính của thế giới này cùng nam phụ xấu xa. Chỉ thấy nam phụ xấu xa nhét cho nữ chính nghèo một thẻ ngân hàng. Nữ chính vứt đi, mặt đầy ghét bỏ, quát anh ta, thiếu gia Châu. Tôi không cần anh bố thí. Nam chính ăn mặc giản dị gật đầu. Phụ họa, đừng xem thường chúng tôi. Cầm đống tiền thối của anh cút đi. Nam phụ xấu xa Châu dã mặt mày khó coi, nhất thời không biết xuống đài thế nào. Tôi nhìn thấy ngân hàng dưới đất, mắt sáng rực lên. Nếu nhớ không nhầm, trong đó có hẳn 50.000. Tôi lập tức lao tới nhặt thẻ ngân hàng, mặt đầy chân thành nhìn Châu dã. Tôi cần thiếu gia bố thí cho tôi đây. Cứ xem thường tôi đi. Nam nữ chính ngơ ngác. Châu dã cũng có lối thoát, mặt bớt căng thẳng, vung tay, tặng cậu đấy. Nam chính tiếc nuối nhìn thẻ ngân hàng, rồi trừng mắt lườm tôi một cái. Phải biết rằng trong sách, nam nữ chính nghèo đối mặt sự lấy lòng của nam phụ xấu xa sẽ trăm lần từ chối, ra vẻ rất có khí phách, nhưng cuối cùng đều miễn cưỡng nhận lấy. Lần này bị tôi cướp mất. Sao không ghét tôi cho được? Tôi giả vờ không thấy, hết lòng khen ngợi thiếu gia Châu dã. Anh đúng là người tốt. Cậu thiếu tiền lắm à? Tôi gật đầu. Châu dã tiện tay đưa tôi thêm một hộp quà, rồi chỉ vào chiếc xe mới đậu ở cổng trường, mang hành lý của tôi vào ký túc. Chiếc xe này là của cậu. Sắc mặt nam chính càng khó coi hơn. Thông thường, nam phụ xấu xa trong lúc lấy lòng nữ chính còn lấy lòng cả nam chính đến thanh mai trúc mã của cô ấy. Thứ này vốn thuộc về nam chính. Không vấn đề. Tôi cầm hành lý của Châu dã đi vào ký túc. Tôi làm vậy không phải vì tôi mặt dày, mà vì tôi quá nghèo. 5 năm trước, tôi gặp tai nạn xe, xin thành vai phụ nghèo khổ trong sách này. Nghèo cỡ nào ư? Tôi ở nhà tranh, mặc quần áo rách người ta vứt đi, cả năm chẳng được mấy bữa thịt. Nếu không nhờ học giỏi, miễn học phí, năm nào cũng có học bổng. Ông bố mê cờ bạc đã bắt tôi nghỉ học đi làm từ lâu. Sau kỳ thi đại học, bố tôi định trói tôi đi ở rể cho bà giàu làng bên để đổi tiền. Tôi vội cầm giấy báo đại học, cùng chút tiền dành dụm bấy lâu bỏ trốn. Thời gian này tôi đi làm thêm ngoài, học phí miễn cưỡng gom đủ, nhưng sinh hoạt phí lại thành vấn đề. Giờ có 50.000 này, sinh hoạt phí 4 năm đại học không còn lo nữa. Đến ký túc, tôi mới biết mình ở cùng phòng với Châu dã. Nghĩ đến trong sách Châu dã vì nữ chính ở ký túc ra sức lấy lòng nam chính đến trúc mã của cô ấy, nhưng bị nam chính mỉa mai, miệng toàn anh xem thường tôi. Tôi tuy nghèo, nhưng tôi có tay có chân, không cần anh bố thí. Nói là vậy, cuối cùng anh ta vẫn miễn cưỡng nhận. Tôi nắm chặt tay, gần đèn thì dạng. Nếu nam chính không thích thì để tôi gánh vác nỗi khổ này vậy. Nghĩ đến cuộc sống tươi đẹp sau này, tôi bất giác cười ngây ngô. Châu dã ngạc nhiên, cậu cười gì thế? Nghĩ đến 4 năm đại học, tôi được ở bên thiếu gia vừa đẹp trai vừa tốt bụng, tôi vui quá. Tôi mừng đến phát nghẹn luôn. Châu dã ngại ngùng, tôi cũng không tốt như cậu nói đâu, cứ gọi tôi là anh dã là được. Anh ta để ý hành lý mỏng manh của tôi, hơi bất ngờ. Cậu chỉ mang chừng này đến nhập học thôi à? Đồ tôi đơn giản lắm, chỉ có 2 bộ quần áo, một đôi giày, còn đồ dùng sinh hoạt tôi định lát nữa ra siêu thị mua. Mê mơ, đây là toàn bộ gia sản của tôi. Châu dã nhíu mày, không nói hai lời, nắm tay tôi kéo ra ngoài. Tôi dẫn cậu đi mua sắm. Thiếu gia tôi không cho phép đàn em của mình mặc đồ tồi tàn thế này. Tôi chẳng phản kháng chút nào, chấp nhận mình thành đàn em của Châu dã luôn. Làm đàn em tốt mà. Tôi nhớ trong sách Châu dã rất hào phóng với đàn em, chỉ là tên đàn em đó giống nam nữ chính, tự ái quá cao, coi sự tốt bụng của Châu dã là bố thí, cuối cùng còn phản bội anh ta. Lần này chuyện đó sẽ không xảy ra nữa. Đến trung tâm thương mại, Châu dã dẫn tôi thẳng đến khu quần áo. Bộ này cậu mặc sẽ đẹp lắm, gói lại. Bộ kia cũng hợp, có luôn. Còn bộ này nữa, thêm cái này. Tôi nhìn giá trên nhãn quần áo, hít một hơi lạnh. Một bộ quần áo bất kỳ cũng bằng sinh hoạt phí mấy tháng của tôi. Tôi vội ngăn, anh dã, đắt quá, quần áo ở phố sau trường cũng ổn mà. Châu dã xua tay, đừng nhắc chuyện tiết kiệm với thiếu gia. Thứ thiếu gia tôi không bao giờ thiếu là tiền. Chưa đầy nửa tiếng, tay tôi đã đầy túi lớn túi nhỏ.
Nếu không phải tôi cầm không nổi. Châu Dã còn muốn mua thêm nữa. Thôi, tạm thế đã nhé. Châu Dã vẫn chưa thỏa mãn, đi qua cửa hàng cao cấp. Anh ta lại dừng chân. Cậu có thấy cổ với tay mình? Thiếu gì không? Tôi đoán được anh ta định làm gì. Lắc đầu, anh Dã. Tôi thế này là ổn rồi. Không được, thiếu gia tôi không cho đàn em của mình ăn mặc giản dị thế này. Người ta xem thường cậu là xem thường tôi. Lúc từ cửa hàng cao cấp bước ra, cổ tôi đeo thêm dây chuyền vàng to, tay đeo đồng hồ Rolex, cả dây lưng cũng là hàng Hermes. Sau đó tôi thấy sinh viên đeo mấy thứ này hơi phô. Trước khi vào cổng trường, lặng lẽ tháo ra. Về đến ký túc, 4 bạn cùng phòng khác đã đến đủ. Nam Chính trong sách đến Lục Châu đến trong đó. Lục Châu thấy đống túi trên tay tôi. Nhớ mày với Châu Dã, Châu Dã. Cậu quá đáng quá rồi. Địch Tây Tháp là bạn học của cậu, không phải người hầu. Cậu sai khiến cậu ấy thế này, bắt cậu ấy xách cả đống túi. Thật không tôn trọng người khác. Cậu hiểu lầm rồi. Tôi định giải thích. Lục Châu ngắt lời, đừng nói đỡ cho cậu ta. Cậu ta là loại người gì, tôi rõ nhất. Loại người như cậu ta. Cậy có vài đồng tiền bẩn mà vênh váo nhìn đời. Trong từ điển của cậu ta chẳng bao giờ có chữ tôn trọng. Châu Dã vốn tính tốt, chỉ là không chịu nổi bị hiểu lầm. Anh ta chẳng giải thích, chỉ nói thẳng, tôi đâu có sai khiến cậu. Cậu số cái gì vậy? Tôi xuyên thành vai phụ nghèo khổ trong tiểu thuyết. Khi thấy nữ chính vứt thẻ ngân hàng của nam phụ xấu xa, tôi lập tức nhặt lên. Tôi cần thiếu gia bố thí cho tôi đây. Cứ xem thường tôi đi. Nam phụ xấu xa gật đầu một cái. Từ đó tôi thành đàn em của anh ta. Sau đó anh ta dẫn tôi đi mua sắm đủ thứ. Nhưng vừa về ký túc, Nam Chính đã kiếm chuyện chú ý. Cậu quá đáng quá rồi đấy. Địch Tây Tháp là bạn học của cậu, không phải người hầu. Cậu sai khiến cậu ấy thế này, bắt cậu ấy xách cả đống túi lớn túi nhỏ. Thật không tôn trọng người khác. Tôi đâu có sai khiến cậu. Cậu số cái gì vậy? Mấy bạn cùng phòng khác đầy vẻ không đồng tình. Đủ rồi, mọi người là bạn cùng phòng, nói khó nghe vậy làm gì? Lục Châu lúc này lại đóng vai người tốt, thở dài bất đắc dĩ. Thôi bỏ đi. Tôi tin Châu Dã không ác ý với tôi. Mọi người đừng vì tôi mà mất hòa khí. Châu Dã tức đến suýt chết, định mở miệng. Tôi vội chen vào trước. Đủ rồi, Lục Châu. Chỉ mỗi cậu có miệng, nói mãi không ngừng. Mấy bộ quần áo, giày này không phải của anh Dã, đều là của tôi. Lục Châu ngạc nhiên, không thể nào. Cậu nghèo thế, sao mua nổi mấy bộ quần áo này? Tôi nghèo thì sao? Tôi nghèo có ăn gạo nhà cậu đâu. Cậu bảo anh Dã không tôn trọng người khác. Tôi thấy cậu mới là người không tôn trọng. Anh ấy chưa bao giờ khinh tôi nghèo. Cậu nghĩ tôi đi trộm, cướp tiền người khác, hay được ai bao nuôi mới mua nổi quần áo? Lục Châu, mọi người đều là bạn học, lần đầu gặp mặt. Sao cậu lại ác ý suy đoán tôi vậy? Bố mẹ tôi còn bảo người thành phố rất có, sẽ không xem thường dân quê chúng tôi. Ai ngờ tôi lại gặp phải cậu. Đúng là cái miệng mẹ tôi khen, làm tôi khổ sở thế này. Tôi im lặng, nhìn Lục Châu với vẻ tổn thương, như thể chịu đựng nỗi oan lớn lắm. Giả vờ đáng thương à? Ai mà không biết chứ. Quả nhiên, mấy bạn cùng phòng nhìn Lục Châu, ánh mắt bất mãn. Lục Châu vội giải thích, tôi không xem thường cậu. Nhà tôi cũng bình thường thôi. Tôi kết luận, tôi hiểu rồi. Vậy cậu là ghét người giàu, thấy anh Dã điều kiện tốt, cố ý bôi nhọ anh ấy. Trước kia anh Dã đúng là... Thực ra, trong sách, Lục Châu không ưa Châu Dã. Một phần vì sợ thanh mai của mình bị Châu Dã cướp mất, phần khác vì ghen tị. Châu Dã dễ dàng có cuộc sống anh ta mơ ước, nên cậu ta luôn cố ý vô ý gây khó dễ cho Châu Dã. Tôi ngắt lời cậu ta, tôi không quan tâm. Trước giờ tôi chỉ tin vào mắt mình, anh Dã. Vừa đẹp trai, vừa tốt bụng, thấy tôi mang ít quần áo, nhất quyết mua cho tôi. Tôi bảo mua đồ rẻ thôi cũng được. Anh ấy không chịu, cứ chọn đồ đắt mà mua. Cậu còn dám nói xấu anh Dã trước mặt tôi, thì đừng trách tôi không khách sáo. Tôi trừng mắt nhìn cậu ta, như sẵn sàng vì anh Dã mà đối đầu cả thế giới. Trong mắt bạn cùng phòng, dáng vẻ tôi chẳng vô lý chút nào, ngược lại còn rất nghĩa khí, ngược lại còn rất có nghĩa khí. Lục Châu há miệng định nói gì đó, nhưng phát hiện không đấu lại tôi. Cậu ta khẽ nói với Châu Dã, xin lỗi, rồi đẩy cửa chạy ra khỏi phòng, như thể chịu đựng nỗi oan lớn lắm. Sau đó Châu Dã cảm động lắm, lại nhét cho tôi một thẻ, bên trong có hẳn 100.000. Đây là lần đầu tôi thấy Lục Châu thua, sảng khoái quá đi. Tôi cầm thẻ ngân hàng nặng trịch, cũng cảm động lắm.
Châu Dã rất tốt. Tôi đó mời cả phòng đi ăn thịt nướng. Anh ấy dẫn chúng tôi đến quán nổi tiếng. Giá cả đắt đỏ. Là sinh viên. Bình thường hiếm ai có cơ hội đến quán thế này. Trước khi ăn, bạn cùng phòng chụp bao nhiêu ảnh đăng lên mạng. Ai vừa nhập học đã gặp bạn cùng phòng thần tiên. Mời ăn bữa lớn vậy. Hóa ra là tôi nè. Bên dưới toàn lượt thích và lời ghen tị. Mọi người vui vẻ hòa thuận. Khác với trong sách. Ngày đầu nhập học, Châu Dã bị nam chính gán mác kiêu ngạo, xem thường người khác. Bạn cùng phòng đều xa lánh anh ta. Ăn gần xong, mấy bạn cùng phòng đi vệ sinh. Lúc này, nữ chính Liễu Như Yên kéo Trúc Mã yêu quý Lục Châu đến. Liễu Như Yên hùng hổ, Châu Dã, đủ rồi đấy. Tôi không nhận bố thí của anh. Có gì thì cứ nhằm vào tôi. Sao anh lại chút giận lên Lục Châu? Châu Dã vốn thấy Liễu Như Yên đến thì vui, nhưng nghe cô ấy chất vấn, Châu Dã lập tức như ăn phải thuốc nổ. Anh ta nổi giận với Lục Châu. Đồ trà xanh chết tiệt, lại chia rẽ quan hệ giữa tôi và Liễu Như Yên. Lục Châu lùi một bước, như bị dọa sợ. Cậu ta cúi mắt, khẽ nói, anh Dã. Tôi không có, là em Như Yên thương tôi. Thấy anh mời bạn cùng phòng ăn mà không gọi tôi, nghĩ anh cố ý cô lập tôi. Cậu ta lắc đầu với Liễu Như Yên, em Như Yên, anh không sao đâu. Người nghèo như anh vốn không xứng ăn cùng thiếu gia như anh Dã. Anh ấy không gọi anh không trách. Liễu Như Yên thấy vậy thương lắm. Châu Dã, anh xem Lục Châu hiền lành thế nào. Anh sỉ nhục cậu ấy, mà cậu ấy còn nói đỡ cho anh. Tôi không sỉ nhục cậu ta. Liễu Như Yên tức tối, con chối à, anh là loại người gì tôi rõ nhất. Giờ lập tức xin lỗi Lục Châu ngay. Tôi kiêu ngạo như Châu Dã, nhưng cứ gặp nữ chính là như bị bỏ bùa, trở nên hèn mọn đến cực điểm. Lần này tôi sẽ không cho Liễu Như Yên cơ hội đâu. Tôi khẽ huých vai anh ấy, ra hiệu để tôi lo hết. Xin lỗi cái gì? Trước đó anh Dã bảo tôi mời Lục Châu đi ăn, là cậu ta không chịu đến. Liên quan gì đến anh Dã? Cậu mời tôi khi nào chứ? Tôi không chỉ không mắng cậu, mà còn tung luôn đoạn ghi âm cuộc gọi. Trong tôi vừa mở lời, Lục Châu, anh Dã muốn cậu. Lục Châu đầu dây bên kia ngắt lời tôi. Đồ tay sai của Châu Dã, đừng làm phiền tôi, chúc ngủ ngon. Rồi cậu ta cúp máy. Nghe rõ chưa? Anh Dã thực sự bảo tôi mời Lục Châu, là Lục Châu không có. Cúp máy tôi, còn mắng tôi là tay sai. Tôi hiểu rõ tính nam chính, một gã nhạy cảm yếu đuối, thích giả vờ đáng thương, chia rẽ quan hệ giữa anh Dã và nữ chính. Khi anh Dã mời bạn cùng phòng ăn, không gọi cậu ta, tôi biết ngay Lục Châu sẽ làm loạn thế này, nên tôi đã chuẩn bị từ trước. Nghe đoạn ghi âm, sắc mặt Liễu Như Yên dịu đi nhiều, nhìn Lục Châu với chút trách móc. Lục Châu mặt trắng bệch, há miệng định đổ lối tiếp. Vừa bị Lục Châu vu oan, tôi cố nhịn tức, nhưng Châu Dã lúc này bùng nổ. Anh ta lao đến trước mặt Lục Châu, đấm cậu ta một phát. Đồ khốn kiếp, bình thường trước mặt em Như Yên xuyên tạc là thôi đi, sao còn dám bắt nạt đàn em địch Tây Tháp của tao? Địch Tây Tháp đắc tội gì mày? Liễu Như Yên vội kéo tay Châu Dã. Tôi lập tức đẩy cô ta một cái. Tôi không cho cô động vào thiếu gia một sợi lông. Nhìn nam chính mũi xanh mặt tím, và nữ chính ngã đến nỗi đi khập khiễng. Nhìn lại tôi và Châu Dã, ngoài việc quần áo hơi nhăn chút, không hề tổn thương chút nào. Trận này tôi và Châu Dã thắng lớn. Tôi tự hào ưỡn ngực lên. Đã sớm nữ chính Liễu Như Yên không vừa mắt rồi. Khởi nghiệp thành công nhờ Châu Dã hỗ trợ, nhưng sau đó lại hại công ty anh ấy phá sản, nhà tan cửa nát. Cô ta còn nói gì mà Châu Dã dùng tiền đập vào mặt, khiến cô ta thấy nhục nhã. Giờ nữ chính không thấy nhục nữa sao? Tôi tuyệt đối không để Châu Dã tiêu thêm một xu nào cho nữ chính nữa. Cái nhục này để tôi gánh cho anh ấy vậy. Mấy bạn cùng phòng vừa từ nhà vệ sinh về, thấy bộ dạng thảm hại của nam nữ chính, lập tức kinh ngạc. Chuyện gì vậy? Còn chuyện gì nữa? Vì anh Dã gọi chúng ta đi ăn mà không rủ Lục Châu, nên Lục Châu kéo thanh mai của cậu ta đến gây sự với anh Dã đây mà. Mấy bạn cùng phòng trợn mắt. Mặt Lục Châu sao dày thế chứ? Anh Dã muốn mời ai ăn thì mời, cậu ta quản được chắc. Hành động này khác gì đi xin cơm. Khác là người ta đi xin cơm, thái độ còn không ngang ngược thế này. Nhỏ giọng chút, Lục Châu đó kìa. Có gì mà phải nhỏ giọng? Cậu ta dám làm, tôi còn không được nói vài câu sao? Vì Châu Dã hào phóng mời mấy bạn cùng phòng ăn bữa lớn, nên mọi người đều có ấn tượng tốt với anh ấy. Huống chi chuyện Lục Châu làm quá đáng thật. Trái tim mấy bạn cùng phòng không biết từ lúc nào đã nghiêng về Châu Dã, cảm nhận ánh mắt khinh bỉ của mọi người. Mặt nam nữ chính lúc xanh lúc trắng, là nam nữ chính tự
Tự trọng của họ mạnh đến quá đáng, không chịu nổi chút kích thích nào. Liễu Như Yên mặt đen xì. Ai bảo chúng tôi đến xin cơm chứ? Chúng tôi đâu phải ăn mày, chỉ là một bữa ăn thôi. Sao chúng tôi không ăn nổi? Nói rồi, cô ta cứng rắn, kéo tay Lục Châu ngồi xuống bàn bên cạnh. Thực đơn của quán nổi tiếng này không ghi giá. Món ăn tính theo giá thời điểm, phải hỏi nhân viên mới biết giá cụ thể. Liễu Như Yên sợ bị chê keo kiệt, không hỏi giá, tùy tiện gọi vài món. Gọi xong, cô ta giả vờ hào phóng hỏi Lục Châu, cậu muốn ăn gì không? Đừng tiết tiền giúp tôi. Lục Châu hơi đắc ý, liếc Châu Dã một cái. Em Như Yên, thế này không tốt đâu. Em chưa từng mời Châu Dã ăn. Anh ta thấy em tốt với tôi thế này, sẽ không vui đâu. Liễu Như Yên nhíu mày, kệ anh ta. Châu Dã siết chặt nắm tay, trông tức lắm. Nhưng chẳng bao lâu, nam nữ chính cười không nổi nữa. Hóa đơn đến, tổng cộng 22.305 đồng. Liễu Như Yên nhăn mặt, chúng tôi chỉ gọi 5 món thôi. Sao đắt thế? Nhân viên nở nụ cười chuyên nghiệp. Hai người gọi hải sản nhập khẩu bằng đường hàng không. Thịt bò Wagyu chất lượng hàng đầu, giá cả rất hợp lý. Lục Châu cười gượng, chúng tôi là sinh viên, có giảm giá được không? Nụ cười nhân viên nhạt đi, không được đâu. Lục Châu hỏi Liễu Như Yên, em Như Yên, giờ sao đây? Đổi lại là trước kia, Liễu Như Yên chắc chắn có tiền trả. Dù sao Châu Dã biết nhà cô ta khó khăn, bố nghiện cờ bạc, bà nội bệnh nặng, nên anh ấy luôn tìm đủ cách đưa tiền cho Liễu Như Yên. Nhưng tôi, một thằng nghèo chen vào, cướp từ tay Châu Dã thẻ ngân hàng mà Liễu Như Yên vứt trên đất. Liễu Như Yên giờ có tiền mới lạ. Châu Gia cứ thấy Liễu Như Yên gặp khó là lại xót xa, muốn trả tiền thay cô ta. Tôi cản anh ấy, anh Dã, anh đừng làm vậy. Anh nghĩ kỹ đi, cô ta ghét anh nhất khi nào? Hóa ra là lúc tôi đưa tiền cho cô ta. Châu Dã không hiểu sao lại thế. Vì tự trọng cô ta cao, mỗi lần anh đến gần, cô ta đều nghĩ anh đang sỉ nhục cô ta vô dụng, chỉ sống được nhờ sự giúp đỡ của anh. Châu Dã bừng tỉnh. Tôi hiểu rồi, từ hôm nay tôi sẽ tôn trọng cô ấy thật tốt, như để chứng minh lời tôi. Liễu Như Yên thấy thẻ ngân hàng trong tay Châu Dã, lạnh lùng nói, Châu Dã, đây là chuyện của tôi, anh đừng xen vào. Châu Dã nghe lời tôi, sợ Liễu Như Yên lại buông câu, tôi không cần. Tôi biết em Như Yên giỏi nhất mà. Rồi kéo tôi chạy mất. Liễu Như Yên sững sờ, Lục Châu thì ngã quỵ. Lần này sao Châu Dã đi thật vậy? Cậu ta nhìn hóa đơn dài dằng dặc, hốt hoảng, em Như Yên, giờ sao đây? Hai đứa sinh viên nghèo chúng ta lấy đâu ra 20.000 chứ? Liễu Như Yên cố bình tĩnh, sẽ có cách thôi. Không có Châu Dã, chúng ta vẫn sống tốt. Tôi ngoảnh lại liếc họ một cái. Nữ chính tốt nhất giữ mãi khí phách này. Trong sách, nữ chính luôn muốn nói không cần Châu Dã giúp, cô ta vẫn thành công được. Tôi muốn xem nếu Châu Dã thật sự làm vậy, cô ta còn trở thành nữ doanh nhân xuất sắc mà ai cũng ngưỡng mộ không? Doanh nhân xuất sắc. Và siêu phú nhị đại, ai từng là bạn cùng phòng với anh ấy, gọi một tiếng anh em khác cha là xứng đáng. Sau khi từ chối nữ chính, Châu Dã lái xe chở chúng tôi về trường. Rất tự nhiên, anh ấy lấy thẻ ngân hàng vừa định trả tiền ăn cho nữ nhét vào tay tôi. Địch Tây Tháp, hôm nay cậu giúp tôi lớn lắm. Không chỉ giúp tôi phản đòn thằng trà xanh Lục Châu, mà còn giúp tôi hiểu sao em Như Yên lại ghét tôi. Đây là lần đầu tôi nhận ra, mỗi khi nam nữ chính gặp xui, vận may của tôi lại tốt lên. Đây có tính là định luật bảo toàn năng lượng không nhỉ? Tôi thích cái định luật này quá. Sao cậu biết Lục Châu sẽ làm loạn thế này? Còn giấu tôi, mời cậu ta trước đến buổi ăn. Tôi đoán thôi, để phòng hờ nên gọi cú điện thoại đó. Gặp được đàn em chu đáo như cậu, thật tốt quá. Từ giờ, cậu là bạn tôi nhé. Tôi nghĩ đến mấy cái thẻ trong túi. Gặp anh Dã cũng là phúc lớn đời tôi. Anh Dã, anh thích gì ở Liễu Như Yên vậy? Đây là điều tôi nghĩ mãi không ra. Liễu Như Yên ngoài khuôn mặt xinh đẹp thì chẳng có gì nổi bật cả. Cô ấy từng cứu tôi hồi cấp 3. Hôm đó tôi cãi nhau với gia đình, tâm trạng tệ hại, đi qua đường không để ý, suýt bị xe tông. Liễu Như Yên kéo tôi ra, rồi tôi yêu cô ấy từ cái nhìn đầu tiên. Tôi điên cuồng theo đuổi cô ấy, nhưng cô ấy không thích kiểu của tôi. Đến hôm nay cậu nhắc tôi mới nhận ra,
Tôi đã sai cách theo đuổi em Như Yên. Trân trọng cô ấy. Cậu cho tôi thêm vài mẹo sống chung với Liễu Như Yên đi. Tôi mỉm cười. Được thôi. Đến cổng trường, Châu Dã thấy trời đã khuya mà bà cụ Long Khom vẫn bán trái cây. Anh ấy mua hết luôn. Châu Dã thật ra rất tốt bụng. Chỉ xui là gặp phải nam nữ chính. Họ là nam nữ chính trong sách. Trung tâm của thế giới. Ai chống lại họ đều thành pháo hôi. Không có kết cục tốt. Châu Dã đã thay đổi số phận của tôi đến một kẻ nghèo khổ qua đường. Tôi cũng muốn thay đổi số phận của anh ấy. Người tốt như Châu Dã không đáng có kết cục thế này. Chúng tôi về ký túc chưa lâu. Lục Châu cũng quay lại. Cậu ta biết hôm nay mình đi sai nước cờ. Bôi nhọ Châu Dã không thành. Con khiến bạn cùng phòng xa lánh mình. Vì thế vừa về ký túc, cậu ta chạy ngay đến trước mặt Châu Dã, cúi đầu thật sâu. Anh Dã, thật sự xin lỗi. Tôi hiểu lầm anh rồi. Tôi cứ nghĩ anh gọi địch Tây Tháp và mọi người đi ăn mà cố ý không rủ tôi, để cô lập tôi, nên tôi mới kéo em Như Yên đến tìm anh. Tôi cũng không muốn nhạy cảm thái quá thế đâu. Chỉ là tôi quá sợ bị tổn thương. Bố tôi mất từ khi tôi còn nhỏ. Mẹ tôi một mình, nuôi tôi khôn lớn. Bạn học cứ chửi tôi là đồ không cha. Không chơi với đứa không cha như tôi. Cô lập, bắt nạt tôi đủ kiểu. Sau này, em Như Yên chuyển đến trường tôi. Mắng chúng một trận. Ngày tháng mới dễ thở hơn. Nói đến chuyện cũ, cậu ta lộ vẻ đau khổ, kìm nén, nắm chặt tay. Mấy bạn cùng phòng nghe Lục Châu giải thích, lập tức hết ác cảm với cậu ta. Còn bắt đầu tự hỏi, lúc này có phải mình hơi nặng lời không? Họ an ủi Lục Châu, nếu là hiểu lầm, gỡ ra là được. Lục Châu cười cảm kích với họ, rồi nhìn Châu Dã. Anh Dã, anh tha thứ cho tôi không? Châu Dã từng chịu nhiều thiệt từ Lục Châu, cũng biết cậu ta thích giả đáng thương, để kéo mọi người về phía mình. Tha thứ cho cậu ta mới lạ. Với tính anh ấy, thế nào cũng mỉa mai Lục Châu vài câu, kiểu như đừng giả vờ nữa, cậu là loại người gì tôi rõ nhất. Cậu đừng hòng dùng đạo đức ép tôi. Nếu thế, bạn cùng phòng sẽ càng thương Lục Châu. Trong lòng cũng nghĩ khác về Châu Dã. Mục đích của Lục Châu sẽ đạt được. Tôi đương nhiên không để Lục Châu có cơ hội. Nói thẳng, Lục Châu, thực ra tôi khá ngưỡng mộ cậu đấy. Gì cơ? Cậu có mẹ yêu thương, còn có em Như Yên bảo vệ. Cậu không biết chứ, bố tôi mê cờ bạc, nợ ngập đầu. Mẹ tôi chịu không nổi, bỏ đi lấy chồng khác từ sớm. Ở trường, tôi bị bắt nạt, hãm hại, chẳng ai bênh. Thi xong đại học, bố tôi còn định bán tôi cho bà giàu để lấy tiền. May mà tôi phát hiện sớm, trốn đi. Đi làm 2 tháng gom đủ học phí. Lại may mắn gặp được anh Dã, không còn lo phí sinh hoạt nữa. Nghe tôi kể bình thản, mấy bạn cùng phòng thấy hơi khó chịu. Giả đáng thương đúng không? Cậu có thảm bằng tôi không? Có tôi ở đây một ngày. Cậu đừng hòng dùng trò thảm thiết để đạt mục đích. Đạt được mục đích của mình. Dĩ nhiên, mục đích của tôi không phải vậy. Tôi nắm tay Lục Châu. Lục Châu, này địch Tây Tháp, cậu làm gì vậy? Lục Châu, tôi chịu khổ không ít. Loại người như cậu tôi gặp nhiều rồi. Nếu cậu thật sự nhạy cảm, sẽ không lôi vết sẹo ra cho người khác xem, để họ nhìn cậu bằng ánh mắt khác thường. Cậu ăn chắc anh Dã của chúng tôi là người thật thà, dám yêu dám hận, sẽ không tha thứ cho cậu. Cậu mới giả đáng thương, làm như anh Dã không tha thứ cho cậu là phạm tội đầy trời vậy. Anh Dã là người tốt nhất tôi từng gặp. Cậu còn dám chơi trò này nữa thì đừng trách tôi không khách sáo, hiểu không? Mấy bạn cùng phòng như bừng tỉnh. Mặt Lục Châu lập tức trắng bệch. Cậu ta vội lắc đầu. Anh em, cậu hiểu lầm rồi. Tôi thật sự không nghĩ nhiều vậy đâu, có hay không? Cậu tự biết trong lòng. Có tôi ở đây, Lục Châu tạm thời không dám giở trò. Cậu ta hù dỗ về chỗ của mình. Châu Dã chạy đến trước mặt tôi. Anh ấy cảm động lắm, nhét cho tôi một thẻ ngân hàng. Anh Dã, anh làm gì vậy? Châu Dã ngượng ngùng nói, tiền nhiều quá. Cũng là một nỗi khổ. Cậu là bạn tốt của tôi, giúp tôi tiêu bớt đi nhé. Tôi còn gì không hiểu nữa. Châu Dã nghe chuyện quá khứ của tôi, thương tôi nên ngại ngùng, đưa tôi thẻ ngân hàng, muốn tôi sống tốt hơn. Lục Châu thấy Châu Dã lại cho tôi thẻ, ghen tị đến đỏ mắt. Cậu ta chủ động nhắc, anh Dã, anh biết tôi và em Như Yên rời quán ăn thế nào không? Ồ, thế nào? Châu Dã tuy ghét Lục Châu, nhưng không cưỡng nổi chuyện liên quan đến Liễu Như Yên. Tôi và em Như Yên cuối cùng thảm hại quẹt thẻ tín dụng mỗi người, mới trả xong bữa ăn xa xỉ đó. Dĩ nhiên tôi không giúp Liễu Như Yên gánh nửa nợ, vì nếu cô ta không xông ra bên tôi, cũng chẳng nợ nhiều thế. Lục Châu chủ động kể chuyện này.
Chẳng phải để thỏa mãn tò mò của Châu Dã. Cậu ta rõ ràng xem Châu Dã là kẻ ngốc để moi tiền. Muốn anh ấy giúp họ trả nợ sao nổi. Thế là cậu ta nói tiếp. Bắt đầu sót Liễu Như Yên. Cô ấy khó khăn lắm mới thi đỗ đại học, giờ lại nợ một khoản lớn thế này. Sau này để trả nợ còn phải làm mấy việc cùng lúc. Khổ lắm. Cô ấy chỉ là sinh viên thôi mà. Ai từng là bạn cùng phòng với siêu phú nhị đại đều biết. Gọi anh ấy một tiếng anh em khác cha là xứng đáng. Cô ấy chỉ là sinh viên, không nên gánh nặng thế này. Cậu ta nói cả buổi, nhưng thấy Châu Dã cúi đầu chơi game, chẳng có ý giải vây. Lục Châu không giữ nổi bình tĩnh. Anh Dã, anh không nghe tôi nói gì sao? Nghe rồi mà. Cậu bảo em Như Yên nợ hơn chục nghìn. Yên tâm, tôi sẽ không tiêu dù chỉ một xu. Tôi tin em Như Yên giỏi giang thế, chắc chắn sẽ dễ dàng kiếm tiền trả nợ thôi. Rõ ràng Châu Gia đã nghe lời tôi nói trên đường. Ý chính của tôi chỉ có một, không cho Liễu Như Yên một đồng nào. Chơi chiêu tin tưởng và khích lệ. Lục Châu nghẹn họng. Em Như Yên còn là sinh viên, anh tin tưởng khả năng cô ấy quá rồi đấy. Chẳng phải cậu nói sao, đừng khinh người trẻ tuổi nghèo. Hồi đó tôi không để tâm, giờ nghĩ lại đúng quá còn gì. Tôi đưa tiền cho em Như Yên chẳng phải là xem thường cô ấy sao? Không, tôi không thể làm vậy. Làm thế là dùng tiền sỉ nhục cô ấy. Tôi tin với khả năng của em Như Yên. Đừng nói nợ 10.000, dù 100.000 cô ấy cũng xử lý gọn. Lục Châu vẫn không cam tâm. Anh giàu thế, thực ra bớt mua một chiếc xe, một cái đồng hồ là giúp cô ấy thoát khó khăn trước mắt dễ dàng rồi. Anh không muốn em Như Yên cảm ơn anh sao? Châu Dã ngán ngẩm liếc cậu ta. Lục Châu, cậu thấy tôi giống thằng ngốc không? Lần nào tôi giúp em Như Yên mà được cảm ơn chứ? Tôi tuyệt đối không tiêu một xu nào cho em Như Yên nữa. Làm vậy chỉ đẩy cô ấy xa tôi thêm. Tôi cũng tuyệt đối không để cậu chia rẽ tôi lần nữa. Yêu một người là phải tin tưởng họ. Em Như Yên là tuyệt nhất. Tôi gật đầu hài lòng. Đúng thế, cứ khen Liễu Như Yên nhiều vào. Dù sao khen người không tốn tiền, còn tiêu tiền thì thôi khỏi. Lục Châu muốn. Cậu ta cuối cùng cũng hiểu gì gọi là tự bê đá đập chân mình. Lục Châu lại thấy lạ. Đừng khinh người trẻ tuổi nghèo. Câu này cậu ta nói với Châu Dã cả trăm lần rồi. Sao lần này Châu Dã lại nghe? Cậu ta như nhận ra gì đó. Ánh mắt nghi ngờ nhìn về phía tôi. Tôi thấy trong lòng hơi dạo dực. Dù sao thì bị nam nữ chính để mắt tới chẳng phải chuyện tốt lành gì. Bất ngờ chưa? Sau khi chính thức khai giảng, Lục Châu ở ký túc khá là ngoan ngoãn. Chắc là bận đi làm thêm để trả nợ, không rảnh để giở trò đâu. Trong thời gian này, Châu Dã theo sở thích tham gia mấy câu lạc bộ, không còn Lục Châu quấy phá. Châu Dã ở câu lạc bộ như cá gặp nước. Có vài lần Châu Dã không kìm được muốn tìm Liễu Như Yên, nhưng nhớ lời tôi khuyên, anh ấy nhịn lại. Giờ Liễu Như Yên đi làm thêm, chắc chắn không muốn Châu Dã thấy bộ dạng đó. Nên trong sách, nữ chính vừa nhập học không lâu đã bắt đầu hành trình khởi nghiệp hoành tráng. Mãi vẫn chưa diễn ra, cô ta ít nhất cũng phải làm thêm vài năm nữa. Còn tôi, ngày nào cũng chạy đến thư viện học, cố gắng giành học bổng. Lại gặp được đối tác khởi nghiệp của Liễu Như Yên trong sách đến Hứa Tuệ. Hứa Tuệ hơn Liễu Như Yên 2 khóa, là một người thông minh, cầu tiến. Năm ba đã nghĩ đến chuyện khởi nghiệp kiếm tiền. Đáng tiếc, dù kế hoạch khởi nghiệp của cậu ấy hoàn hảo thế nào, năng lực cá nhân có mạnh ra sao, cũng chẳng ai đầu tư cho cậu ấy. Trong sách Hứa Tuệ biết nhà Châu Gia có tiền, nhờ Liễu Như Yên đến người thân với Châu Dã đến làm cầu nối. Liễu Như Yên thấy tiềm năng của Hứa Tuệ, không tìm Châu Dã, mà tự dùng tiền Châu Dã cho, đầu tư vào công ty của Hứa Tuệ, trở thành đối tác. Hứa Tuệ là thiên tài kinh doanh, nhanh chóng khởi nghiệp thành công. Liễu Như Yên với tư cách đối tác của Hứa Tuệ, nhờ công ty này mà thành ngôi sao mới trong giới kinh doanh. Lần này Hứa Tuệ tìm đến tôi, muốn tôi thuyết phục Châu Dã đầu tư cho công ty cậu ấy. Dù sao Châu Dã không hứng thú với mấy chuyện này, nhưng tôi thân với anh ấy nhất. Anh ấy cũng chịu nghe tôi. Vừa biết danh tính cậu ấy, tôi vội kéo Hứa Tuệ đi tìm Châu Dã. Châu Dã nghe Hứa Tuệ trình bày kế hoạch, xong xuôi thì quay sang tôi. Đại ca, cậu thấy đáng tin không? Tôi gật đầu, đáng tin lắm. Tôi cũng định ủng hộ bạn Hứa khởi nghiệp đây. Vậy thì đầu tư. Châu Dã đồng ý ngay. Thế là tôi và Châu Dã cùng đầu tư vào công ty của Hứa Tuệ. Liễu Như Yên mất đi sự giúp đỡ của thiên tài sau này cô ta có muốn khởi nghiệp cũng khó mà thành công. Huống chi đánh sập công ty nhà Châu gia đến những ngày bình yên chẳng kéo dài bao lâu. Hôm đó tôi từ căng tin về, thấy ký túc xá đông nghẹt người bên trong lẫn bên ngoài. Tôi chen không nổi, chỉ thấy mấy chú cảnh sát còng tay Lục Châu, còn bên cạnh là Liễu Như Yên đeo còng bạc, mặt đầy uất ức. Hóa ra không còn tiền của Châu Dã, Liễu Như Yên không trả nổi nợ cờ bạc của bố,
cũng chẳng lo được viện phí cho bà nội. Thế là cậu ta lên mạng tìm cách kiếm tiền. Cuối cùng cùng Lục Châu làm lừa đảo qua mạng. Nhưng vừa kiếm được khoản tiền đầu tiên trong đời, đã bị các chú cảnh sát tóm gọn. Cuối cùng, cả hai bị kết án 10 năm tù. Công ty của Hứa Tệ nhanh chóng có lãi. Cuối năm tôi nhận được một khoản cổ tức lớn. Tôi hiểu rõ trong lòng, có cổ phần công ty Hứa Tệ, cả đời này tôi không lo ăn uống nữa. Ngày tháng tôi sống thuận lợi thế này đều nhờ anh Dã. Nên tôi đặc biệt mời anh Dã một bữa, lại chi mạnh tay mua tặng anh ấy chiếc xe anh thích. Châu Dã xót tiền thay tôi. Anh em, cậu mời tôi ăn là được rồi. Sao còn phí tiền mua xe cho tôi làm gì? Tôi cười, vì anh Dã xứng đáng mà. Ở bên Châu Dã lâu thế, tôi đã xem anh ấy như anh em ruột. Anh em với nhau, đâu thể để anh ấy cho không mãi được. 5 năm sau, Hứa Tệ thành đại gia kinh doanh. Tôi nhờ đầu tư cùng Châu Dã vào công ty cậu ấy. Coi như cũng thành người có tiền. Không lo ăn, không lo uống. Còn Châu Dã, sau khi tránh xa nam nữ chính trong sách, không chỉ thuận lợi thừa kế gia nghiệp mà còn đến với Hứa Tệ. Ngày tháng trôi qua rất thoải mái. Mới cách đây 2 ngày, anh ấy còn rủ tôi đi du lịch nước ngoài, bảo sẽ giới thiệu em họ cho tôi. Tôi vui vẻ nhận lời. Từ đó, chúng tôi đều có một tương lai tươi đẹp. Hết phim.